Đây là một cái thiết kế khớp rất là thông minh, giúp mô hình có thể biên độ bâu dáng cực kỳ đa dạng luôn các bạn. Hi, all my friend, welcome to unboxing and review the Transformer show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến với show Unbox Review Transformer của mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay sẽ là một số cực kỳ đặc biệt mà anh em đã chờ đợi rất là lâu rồi. Vâng, bên cạnh mình đây là Optimus Prime Revenge of the Fallen đến từ ThreeZero Side DX nha các bạn. Và đây sẽ là sản phẩm đầu tiên của ThreeZero được phát hành của dòng phim trong vũ trụ của Michael Bay nha các bạn. Rồi trước khi đi vào Unbox mình sẽ đánh giá sớm một chút xíu về cái hộp nha. Và đây là cái hộp truyền thống của ThreeZero ha các bạn. Cái này là cái giấy mà mình thấy nó có tráng một cái lớp nhựa mỏng trên này nè để bảo vệ cái bề mặt này ha. Và nó nhám nhám cũng khá là tốt. Rồi, và như thường lệ bên trong này mình có một cái cửa sổ để mình nhìn trước em ốp nè. Bên trong này thì cũng có một cái hình đồ họa rất là đẹp các bạn xem nhé. Cái màu vân lửa nè, cực kỳ mạnh mẽ luôn ha. Rồi, ở phía mặt sau cũng có hình em ốp nè, một số cái thông tin của hãng. Và bên này thì mình nhận thấy cái vân lửa nó rất là cháy. Và ở đây có một cái tem này là phát sáng nha các bạn. Đó, rất là xịn ha. Rồi, cơ bản như vậy thôi, bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần Unbox nha. Let's go! Đầu tiên là mình sẽ có một cái phần súng nè. Cái súng này là bên tay phải nha các bạn. Rồi một cây súng bên tay trái nè. Mình có hai cái lưỡi kiếm, hai cái giáp ngực này các bạn. Ở đây mình thấy có một cái lỗ mà không thấy có một cái gì trong đây ha. Và nó cho mình một số cái bàn tay đi kèm như thế này ha. Rồi đây là em ốp nha các bạn. Có vẻ là một số port họ để rời ra để không có ảnh hưởng á. Wow, rất là đẹp và nặng tay luôn. Để xem mình có những cái port gì ha. Đây, hai cái port này các bạn, hai cái bắp vai nè. Rồi hai cái phần bánh xe nè. Có lẽ họ tháo ra để khỏi bị vướng và gãy đó các bạn. Hai cái port mặt hai bên ha. Mình có một cái tờ giấy hướng dẫn của hãng ha. Rồi như truyền thống luôn, in rất là sắc nét, đầy đủ tất cả các hướng dẫn ha. Một cái tờ giấy bảo hành nè. Rồi nó cho mình một cái bay cũng khá là sắc nét, tương tự những cái bay DOX khác, chỉ có in cái chữ khác thôi nha các bạn. Và một cái dụng cụ hỗ trợ bay ha. Rồi cơ bản là như vậy, bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần review nha. Vừa rồi thì mình đã unbox xong cho các bạn xem em Optimus Prime Revenge of the Fallen Side DOX đến từ ThreeZero nha các bạn. Tất cả những thành phần có trong box mình để trên bàn ha. Đầu tiên là em nhân vật chính vẫn chưa ở dạng hoàn thiện nè. Mình sẽ có hai cái cặp song kiếm như thế này, hai cái phần súng nha, và ba cái cặp bàn tay thay thế ha. Một số cái port rời hồi nãy các bạn đã thấy rồi nha. Rồi mình sẽ có một cái bay và một cái hỗ trợ bay như thế này ha. Hai cái tờ giấy của hãng. Và các bạn biết là mình thiếu cái gì không? Cái hộp của mình nó bị thiếu cái phần mặt nói chuyện của em ốp. Cái này thì mình đã gửi thư lên ThreeZero để họ bổ sung cho mình ha. Và bây giờ mình sẽ đi ngay vào một số bước để lắp ráp vào cái dạng hoàn thiện nhé. Và trước khi vào review chi tiết, mình có đôi đi về phiên bản Optimus Prime Revenge of the Fallen DOX lần này ha. Đây là một trong những phiên bản DOX đầu tiên được phát hành ngoài dòng phim Bumblebee và lấy ngay hình tượng kinh điển của Optimus Prime phiên bản movie. Một trong những hình tượng đầu tiên xuất hiện đã khắc sâu vào tâm trí người hâm mộ Transformer nói chung và dòng movie nói riêng nha. Và ThreeZero đã cho người sưu tập thấy được những bước đi rất chiến lược của họ. Đầu tiên là tấn công thị trường bằng những mô hình trong dòng phim Bumblebee, vì dòng này tạo hình theo hoạt hình và làm thành movie nên rất là dễ chiếm lĩnh cái lòng yêu thích của cả người hâm mộ hoạt hình và movie nha các bạn. Bằng cái việc tạo ra Side DOX với kích thước tầm trung và giá cả dễ tiếp cận hơn, đi kèm chất lượng tốt, đây là một bước đi cực kỳ chiến lược và đúng đắn của ThreeZero. Từ đó bước đầu ThreeZero đã chiếm lĩnh được thị trường. Tiếp theo đó là các mô hình đến từ dòng movie trong vũ trụ của Michael Bay, và cụ thể là phiên bản Optimus Prime Revenge of the Fallen lần này, và tương lai có thể là Optimus Prime The Last Knight và Megatron. Tất cả đều là Side DOX nha các bạn. Một điều cực kỳ đặc biệt là phiên bản Optimus Prime lần này có thể combine được với phiên bản Jetfire ra mắt vào năm sau để tạo thành một phiên bản Optimus được upgrade với bộ cánh Jetfire nha. Và đây có lẽ là một bước ngoặt đánh dấu cho cột mốc của ThreeZero khi các mô hình Transformer của họ có thể combine được. Và bây giờ không mất thời gian nữa, mình sẽ đi ngay phần review chi tiết nha. Let's go! Đầu tiên là về phần tổng thể, như các bạn rất bám phim và cho mình một cảm tình rất là lớn ha. Thực sự cực kỳ đẹp luôn. Mình không biết máy quay có thể hiện rõ được hết vẻ đẹp của em nó không, nhưng khi mà cầm trên tay thì thực sự là rất là cảm tình. ThreeZero đã từng bước hoàn thiện cái sản phẩm của mình hơn nha.
Với chiều cao khoảng 28,5 cm, mình sẽ có một vài mẫu để so sánh tỷ lệ nha các bạn, như Optimus Prime LS03F 31 cm nè, Ratchet GH01 19 cm nè, Iron 2 DMK HZ 20 cm và Optimus Bumblebee 28,5 cm ở đây. Với chiều cao thực tế của Optimus Prime Revenge of the Fallen và Dark of the Moon là 28 feet khoảng 8,53 m, Ratchet là 20 feet khoảng 6,09 m và Iron 2 là 22 feet khoảng 6,7 m nha các bạn. Nghĩa là ở đời thực Iron 2 sẽ cao hơn Ratchet một chút xíu và bằng khoảng gần 3/4 so với Optimus Prime. Căn cứ theo mô hình, nếu lấy Optimus Prime DUX 28,5 cm mình chia theo tỷ lệ 3/4 thì Ratchet và Iron 2 cao gần 21 cm là hợp tỷ lệ. Còn nếu lấy Optimus Prime LS03F chia 3/4 thì Ratchet và Iron 2 cao gần 23 cm là được. Vì vậy với so sánh thì có vẻ size DUX sẽ đẹp hơn về tỷ lệ khi đi với Ratchet và Iron 2 mình có ở đây nha. Còn về size DUX thì các bạn thấy hai cái này là nó tương đương, mặc dù là không cùng phim nhưng mà size DUX thì nó sẽ chiều cao nó gần như nhau ha. Về cảm giác cầm nắm ban đầu thì rất chắc chắn và đầm tay nha các bạn, cho mình một cái cảm giác liền khối và cứng cáp ha. Có thể lắc rất mạnh nhưng không có một thành phần gì có thể cảm giác lỏng lẻo nha. Và mình bóp mạnh tay vẫn cho cảm giác cứng cáp, không nghe những tiếng rộp rộp của những sản phẩm thông thường nhé. Về chất liệu, Three-Row là một trong những bậc thầy về việc mô tả chất liệu nha. Chỉ với bề mặt nhựa thôi nhưng qua lớp sơn của Three-Row đã biến ảo rất là khôn lường luôn. Điều đó có thể hiện được rất là rõ trên mô hình này, thể hiện giá kim loại cực kỳ xuất sắc luôn các bạn. Khi nhả ở sự kiện thì cái chất battle quá nhiều có thể làm anh em hơi chưa thích, nhưng khi ra mắt thật sự tất cả đã được điều tiết một cách rất là hợp lý. Phần bề mặt được sơn phối hợp với Battle Damage rất là đã luôn. Cái bề mặt rất là mịn màng và trơn nha. Thậm chí khi cầm vào á, mình cảm giác như có một cái lớp dầu mỏng ở trên này nè. Nó lăn láng và nó rất là đã luôn. Đầu tiên là về phần đầu nha, tỷ lệ rất là hợp lý và cân đối luôn. Nhờ tỷ lệ hợp lý nên dù rất nhỏ nên các thành phần trên phần đầu được thể hiện rất là rõ ràng ha. Các bạn có thể thấy được cái phần mi mắt ở đây là cái phần tròng rất là rõ ràng, xung quanh các vết nhấn theo cái hình tròn kết hợp hai phần mi mắt xéo kéo dài ra hai bên nha. Nên cái phần này mình thấy nó rất là có thần. Chi tiết trên cánh mũi làm rất tinh xảo ha. Có hai cái đường cắt dọc và thêm cắt ngang, mình không nghĩ cái chi tiết nhỏ như vậy mà cũng được chăm chút rất là kỹ luôn. Cái phần mặt nạ này cũng có thể tháo ra và thay bằng cái phần mặt nói chuyện nha các bạn. Và cách thay cũng khá là dễ dàng ha. Mình tháo hai cái port này ra nè. Đó. Rồi mình sẽ rút cái phần này ra ha. Rồi mình thay cái phần mặt nói chuyện vào nha. Tuy nhiên rất là tiếc là cái hộp của mình nó bị thiếu cái port mặt, nên ở đây các bạn có thể thấy cái hình ảnh mình đưa lên màn ảnh nè. Cái này là mình mượn hình ảnh của một người bạn nha. Thì các bạn có thể thấy được cái chi tiết phần mặt nói chuyện cũng rất là sắc nét tinh xảo. Những chi tiết đi từ phần mũi xuống phần miệng và nó làm rất là nhỏ nhưng thể hiện rất là đầy đủ. Thì cơ bản thì mình thấy phần mặt này rất là ổn ha. Phần bên hông đầu chi tiết cũng rất sắc nét nha các bạn. Sự phối hợp giữa chất sơn màu battle rất điều tiết, có thể thấy được phần sơn xanh kết hợp với màu bạc và một kim loại xám đi kèm một chút xíu màu đồng. Tất cả tạo nên cái sự chân thật rất là cao. Có thể thấy trên cái phần tay nhọn này nè, có những chi tiết lỗ tròn nhấn nhỏ kết hợp với những chi tiết xếp lên nhau, kết nối phần chi tiết rất nhỏ được cắt xéo trong cái phần màu xám đậm nè, ôm theo cái vòng tròn này nè. Phần này phải nói hãng làm rất là tốt nha. Mình nhìn vào nó cho mình thấy sự tỉ mỉ và chăm chút trong tạo hình nhé. Và một điểm nữa mình phát hiện ở giữa hai cái phần tay này là họ thiết kế đính kèm cái pop tay này với cái phần má ha. Đây là một cái ý đồ thiết kế rất là tuyệt vời luôn. Mình thử lấy cái tay này mình bóp vào xem có dễ gãy không á, thì không nha. Khi bóp vào thì nguyên cái port này nó tự lỏng ra nè. Đó, nó giảm cái lực của mình đi và nó sẽ không có bị gãy nè ha. Đây là một cái thiết kế rất là hay nhá. Và một trong những góc mình thích nhất là góc 3/4 từ phía sau ha. Phần sau đầu này chi tiết rất hài hòa, được tạo chi tiết trên nhiều lớp cao độ khác nhau của một diện phẳng nên nó có cái chiều sâu ha. Và trong cái phần đầu này có LED nha các bạn. Các bạn tháo cái phần nắp này ra ha. Sau đó tiếp tục mình tháo tiếp cái phần nắp này nè. Ở đây nó có cái vít nè, lắp 2 pin AG13 vào là có thể bật tắt nha. Tuy nhiên sẽ hơi bất tiện một chút xíu là mỗi lần bật thì phải tháo cái phần nắp này ra ha. Và mình phải bật cái này. Nhưng cái LED này là LED mắt màu xanh rất là tốt và đúng phim rồi các bạn. Cực kỳ may mắn ha. Và cái phần LED mắt màu xanh này mình thấy nó hai cái điểm nhỏ phát sáng thôi. Tuy nhiên là cái phần mắt nó làm chi tiết rất là tốt nên mình nhìn cái phần này mình thấy rất là ok ha các bạn. Tiếp theo là về khớp đầu, thì khớp đầu là khớp cầu mượt mà và rất là chắc chắn nha các bạn. Điểm mình rất thích là cái sự mượt mà nhưng mà chắc, nghĩa là khi xoay khớp nó nhẹ nhàng, nhưng khi các bạn dừng lại ở bất cứ một cái điểm nào thì lập tức nó đứng lại chứ nó không có lỏng lẻo nhá. Và nhờ lợi thế của khớp cầu nên đầu có thể xoay đa hướng này các bạn. Có thể xoay qua bên phải và bên trái như thế này ha, nghiêng qua phải, nghiêng qua trái, cúi và ngửa mặt lên như thế này ha. Riêng cái phần ngửa và cúi thì mình thấy rất là thích, tại vì nó sẽ tạo nên những thần thái rất là khác biệt ha. Nhưng cũng chưa hết nha các bạn, mình sẽ tháo cái phần đầu này ra nè để các bạn xem cái bên dưới phần đầu này nè. Bên dưới phần đầu này nó có một cái pocket cổ nè nha.
Cái buckle này nó rất là nhiều cái chi tiết, cũng có khớp có thể nghiêng qua phải, nghiêng qua trái một chút, đặc biệt là đẩy về trước và đẩy ra phía sau rất là nhiều ha. Điều này giúp gia tăng cái biên độ cho cái phần đầu phía trên, mình đánh giá rất là cao cho cái phần chi tiết này ha. Tiếp theo là về phần thân, thực sự là quá xuất sắc luôn các bạn. Với góc nhìn từ trên xuống các bạn có thể thấy được cái phần chi tiết từ cổ nè, nó tiếp nối xuống cái phần vai này ha. Cái phần plug ở trong này có khớp nên không có quá sát với phần xung quanh. Tuy nhiên chính vì vậy nó làm cho cái vị trí này nó có cái chiều sâu và hút mắt hơn nha. Các bạn nhìn sâu vào bên trong ngay chỗ này ha. Và cái phần xung quanh buckle này được làm rất là nhiều cái chi tiết nhỏ đi sát với nhau và được làm cực kỳ tinh xảo luôn. Điều này tạo nên cái sự sinh động và cơ khí cho phần này ha. Cái phần ống khói này cũng được sơn đậm màu hơn ở phần bên trên, còn phần bên dưới thì được buông ra để cho có chất kim loại đồng màu với các chi tiết khác nha. Cái phần chi tiết gai móc nhọn sơn giả kim loại màu chrome nè, kết hợp battle reset rất là nhẹ nên nhìn cực kỳ chân thật luôn. Và hai cái port này có thể kéo ra khỏi cái phần vai rất là nhẹ nhàng. Đây các bạn xem nhé. Và thực sự nha, nếu mà các bạn không cầm vào hai cái port này thì rất là khó phát hiện nó là bằng nhựa nha các bạn, rất là nhẹ. Tiếp theo là cái phần ngực phía trước, chi tiết bám rất là sát phim ha. Các chi tiết cửa kính xe được làm trong và nhìn vào được cái port bên trong nè. Cái phần cần gạt nước này thì mình thấy hơi to và chưa được cái sắc sảo lắm. Nhìn nó giống như hai cái miếng nhựa và nó không có bén lắm ha các bạn. Và chúng ta có hai cái bắt giáp ngực ở hai phần cánh cửa xe nè, có khớp cầu có thể xoay đa hướng và khá là chắc chắn ha. Cái phần này thì mình thấy được sơn battle khá là nhiều, phân lửa in rất là sắc nét và các phần ốc đinh tán được dập nổi rất là chân thật luôn. Ngoài ra thì cái phần kính chiếu hậu này mình thấy hãng là bằng nhựa dẻo nha các bạn, để các bạn xem nè. Đó, mình có thể lắc được như thế này ha. Và các chi tiết cũng làm dày hơn để tránh gãy nha. Nên cái phần chi tiết chỗ cái phần kính này thì mình thấy nó hơi bị thô một chút xíu ha. Tiếp theo thì các bạn có thể thấy ở điểm giữa này nè, cái chi tiết được làm và thể hiện nó có độ sâu ở cả hai bên nha. Có một logo Autobot ở giữa rất là sắc nét ha. Và đến đây thì mình phải bật hai cái phần giáp đỏ này lên để các bạn xem ha. Hai cái phần giáp này có khớp bản lề có thể thay đổi vị trí giúp gia tăng biên độ cho mô hình. Và từ vị trí logo xuống dưới nè là cái chi tiết phần bụng. Tuy bị cái phần giáp này che nha, nhưng họ làm rất là chi tiết. Các bạn xem nhé, những cái chi tiết sọc ngang này nè, kết hợp với chi tiết máy rất là nhỏ ở hai bên. Ngoài ra cái phần này được tạo hình hơi cong về phía trước, nó mô phỏng như phần cơ bụng con người. Các bạn có thể thấy góc nhìn đây ha, nó cong như thế này ha, nó y như là cái phần cơ bụng con người luôn. Và phải nói khi review những sản phẩm của Three-Row thì mình rất là thích cách làm này, vì những chi tiết đó tuy bị che đi nhưng ở những góc nhìn khác nhau nó sẽ cho cái chiều sâu và độ chi tiết cũng như không làm rỗng mô hình ở những góc chết nha các bạn. Tiếp theo là phần chi tiết mảnh bạc chữ V cũng được làm rất là sắc sảo và bám phim ha, và kết nối được cái phần bên dưới ha. Ngoài ra thì hai cái chi tiết màu xanh hai bên này nè, đây các bạn xem nhé, là sự kết hợp giữa hai cái khớp cầu ha, có thể đẩy đi các hướng rất là linh hoạt như thế này. Cái điều này thì nó giúp cho mô hình nó đầy đủ cái chi tiết và nó không có bị cứng khi mình bâu dáng ha. Đây là một cái thiết kế rất là thông minh và mình đánh giá rất là cao ha. Một điều hơi tiếc là vì phần này được thiết kế như vậy nên phần đèn này không được độ LED vào nha các bạn. Tuy nhiên giá mà hãng cho mình được hai cái phần chụp đèn bằng nhựa trong á, thì mình sẽ thấy thích hơn là sơn cái màu bạc như thế này. Cái này thì nó giống như một cái port chứ nó không có giống cái phần đèn cho lắm ha. Và một điểm đặc biệt là cái phần đèn bé xíu này lại có một cái khớp bản lề có thể gập như thế này ha, giúp tạo ra cái hình dáng nó sinh động hơn nha các bạn. Về mặt sau thì chi tiết bám sát phim và nhìn rất chắc chắn nha các bạn. Các chi tiết giáp phía trên cũng được in vân lửa rất là sắc nét ha, kết hợp phần chi tiết màu đỏ ôm lấy hai phần bình xăng nè. Đặc biệt phần sơn này chất battle được tiết chế tốt nên nhìn hiệu ứng rất là chân thật ha. Cũng là các mảnh nhựa được sơn nhưng nhìn vào phần màu đỏ thì các bạn có thể cảm nhận được là sắt ha. Còn cái phần bình xăng thì cảm nhận nó là cái inox bị phong hóa. Có lẽ mình phải dành rất là nhiều lời khen cho Three-Row khi đã đẩy hiệu ứng thị giác lên rất là cao ha. Hai chi tiết bình xăng tạo thành hình chữ V này nè, tiếp tục được lặp lại bằng chi tiết sau mông ha, kết hợp với port in nổi giống như là cái bông hoa ở trong phía trong này nè các bạn. Tất cả tạo nên sự hài hòa chuyển tiếp từ cái phần lớn sang cái phần nhỏ để kết nối phần trên dưới một cách nhịp nhàng nhất ha. Và đặc biệt nhìn sâu bên trong nè, có rất là nhiều chi tiết ẩn trong này ha, nên mô hình có sự hợp lý và cơ khí cũng như độ chân thật cao. Phía sau này cũng có hai cái chi tiết được nối bởi khớp cầu đôi, có thể xoay linh hoạt rất là nhiều hướng ha, giúp đảm bảo về thẩm mỹ và bâu dáng nha. Về khớp của thân thì phải nói phần này là mình mê nhất luôn, chưa có mô hình DX này cái khớp thân nó đặc biệt như vậy ha. Đầu tiên mình sẽ chỉnh cái phần giáp này về vị trí thuận lợi một chút xíu nhé. Vị trí giữa ngực này là một cái siêu khớp cầu rất là chắc chắn nha các bạn. Có thể xoay qua phải, xoay qua trái một góc 45 độ như thế này ha. Và cái khớp nó rất là chắc luôn. Tiếp theo thì các bạn giữ chặt phần này ha và xoay tiếp phần bên dưới thêm một góc 45 độ nữa. Đó, như thế này ha. Thì phần thân phía trên sẽ xoay được 90 độ. Tuy nhiên cái khớp bên dưới này ha, trong những lần đầu tiên nó rất là cứng. Các bạn phải mạnh dạn xoay mạnh tay một vài lần đầu để khớp nó mượt hơn ha. Và nếu chỉ cầm phần thân bên dưới xoay không thì sẽ rất là khó nha. Và nếu để xoay được thì các bạn nên xoay cái phần trên rồi mạnh dạn xoay tiếp cái phần dưới như thế này ha.
và xoay trở lại tư thế ban đầu. Các bạn cũng làm tương tự như vậy. Đó, xoay phần trên rồi tiếp tục xoay phần dưới như thế này. Tiếp theo là phần thân trên có thể nghiêng qua phải hoặc nghiêng qua trái như thế này ha, và khớp rất là chắc chắn luôn nha. Về gập thân thì truyền thống của DUX luôn luôn có 2 khớp gập và lộ chi tiết ha. Trên mô hình này cũng không ngoại lệ luôn các bạn. Có thể gập 2 lần như thế này ha, và khớp rất là chắc chắn luôn, và khi gặp thì nó show toàn bộ cái chi tiết bên trong ra, cực kỳ đặc biệt, rất là đẹp. Cái hay của Twiro là sự sáng tạo chi tiết nha, để bình thường thì vẫn bám phim nha các bạn, và khi show ra thêm thì chi tiết rất là nhiều và cực kỳ sinh động luôn. Và nhờ lợi thế của khớp cầu nên khi gặp thân đến phía trước rồi thì phần thân cũng có thể nghiêng qua phải hoặc nghiêng qua trái như thế này, thậm chí là xoay người tiếp tục như thế này nha các bạn. Đó, các bạn xem nè. Đây là một cái thiết kế khớp rất là thông minh, giúp mô hình có thể biên độ bầu dáng cực kỳ đa dạng luôn các bạn. Và một điều đặc biệt sau cùng là cái phần khớp thân này có thể ngửa ra sau như thế này, giống như Optimus đang ưỡn ngực lên nha các bạn. Về phần khớp thân này thì mình đánh giá rất là cao nha. Tuy có hơi e ngại một chút xíu chỗ khớp eo, nhưng các bạn cứ mạnh dạn xoay là được. Nhưng mạnh dạn nhưng phải vừa lực nha, chứ không phải mạnh dạn mà xoay một cái bật cái là nó gãy luôn nha các bạn. Tiếp theo là về phần tay thì phần trong nách là chi tiết nguyên khối kết nối giữa cánh tay và cái phần thân nha các bạn. Có 2 chi tiết piston được đúc rất là sắc nét và sơn vàng ánh kim ha, rất là sát phim luôn. Ngoài ra các bạn có thể thấy một cái chi tiết bên dưới đây. Đây, các bạn nhìn ở phía bên dưới đây nè, cũng được làm rất là sát phim ha. Thật sự hãng đã rất thông minh khi thiết kế mô hình này chi tiết đầy đủ nhưng không làm hạn chế sự linh hoạt của cử động nhé. Toàn bộ phần cánh tay này chi tiết bám rất là sát phim và được sơn battle cực kỳ hài hòa ha. Các chi tiết màu đỏ metallic được thể hiện rất là xuất sắc. Phần chi tiết ống này có khớp bản lề có thể lắc qua lắc lại như thế này ha. Phần giáp vai với sự kết hợp của khớp bản lề đôi và khớp cầu có thể lắc lên xuống với biên độ cao và chỉnh hình dáng rất là đa dạng ha. Phần chi tiết bắp tay cũng được làm chi tiết máy rất là sắc nét ha. Những cái ống đồng xoắn phía trước và 2 cái chi tiết đỏ phía sau này nè cho thấy hãng thiết kế làm rất là sát phim. Các chi tiết trong phần cánh tay bên dưới cũng được thiết kế ẩn trong cái phần giáp tay nên nhìn rất là cơ khí ha. Và cái phần mình thích nhất là cái phần giáp tay bên dưới này nè, nhìn không khác gì một cái mảnh kim loại thật nha các bạn. Các bạn có thể xem nè, và cảm giác chất sơn rất là chắc chắn ha, được chuyển màu từ màu cam sang màu đỏ rất là nhẹ nhàng, kết hợp vân lửa sắc nét, ốc đinh tán đẩy hưởng thị giác rất là cao luôn. Về khớp tay thì đầu tiên bên trong phần nách này có một khớp bản lề giúp đẩy tay lên phía trước một góc 45 độ nha các bạn, và khớp rất là chắc chắn ha. Và nguyên cái khối khớp này là được đúc từ kim loại luôn nha. Cũng tại vị trí này có một khớp lõi giúp cánh tay có thể xoay được 360 độ và rất là chắc chắn luôn nhé. Tiếp theo về biên độ đưa tay lên thì mình sẽ chỉnh giáp về vị trí thuận lợi trước khi bẻ khớp nhé. Cũng ngay vị trí khớp lúc nãy có thể đưa toàn bộ phần cánh tay lên 45 độ như thế này nha các bạn. Tiếp theo là ở trong này có một khớp bản lề giúp tay đưa lên thêm được 90 độ như thế này ha. Và tổng cộng cái này lên được tầm khoảng 135 độ và khớp rất là chắc chắn luôn. Tiếp theo là ngay vị trí bắp tay này cũng có khớp xoay vào bên trong và bên ngoài một góc 45 độ như thế này ha, và khớp rất là chắc chắn. Như thế này thì cái tay nó sẽ linh hoạt nha các bạn. Phần cùi chỏ là khớp bản lề đôi giúp tay gập tương đối sát ha và cực kỳ chắc chắn luôn. Và mình thấy được nó đi 2 hành trình nha, hành trình thứ nhất và hành trình thứ hai như thế này ha. Và khi gặp thì lộ cái chi tiết máy rất là tỉ mỉ trong này, các bạn thể nhìn bên trong này nhé. Về bàn tay thì bàn tay truyền thống của dòng DUX là không phun ngón, tuy nhiên hãng đã cho mình thêm 3 cái bàn tay thay thế để linh hoạt thay đổi trong các tư thế ha. Và cái khớp cầu này giúp cái bàn tay có thể linh hoạt xoay chuyển rất là đa hướng, và cá nhân mình thì vẫn thích cho mình thêm một cái bàn tay phun ngón. Thì cái tay này thay rất là đơn giản, các bạn chỉ cần kéo ra như thế này, lắp cái tay khác vào như thế này thôi là xong. Tiếp theo là về phần chân thì phần này tỷ lệ tương đối hài hòa với cái phần còn lại nha các bạn. Nếu mà soi kỹ thì có thể thấy nó hơi dài một chút xíu, nhưng mà chỉ là một chút xíu thôi nha. Lý giải cho cái điều này thì mô hình này có thể combine với Jetfire DUX. Theo dự tính có thể gánh 2/3 trọng lượng của Jetfire cao đến 38 cm, chưa kể bô dáng nha các bạn. Nên cái phần chân này nó phải đủ cứng cáp và đủ cái độ nặng để đáp ứng được cái điều đó. Nhưng cơ bản thì mình cũng rất là khó có thể chê được cái phần chân này nha. Ở mặt trước cái phần háng này có 2 chi tiết vàng gold được nối với 2 mảnh nhựa ha, và khớp xoay được rất là nhiều hướng. Tuy nhiên 2 mảnh nhựa này là nhựa nguyên màu chứ không được sơn giả kim loại nha các bạn, nên mình thấy chưa có đẹp lắm. Rất may là nó tối màu nên cũng không ảnh hưởng gì về thị giác mấy ha. Tiếp theo phần trên đùi cũng có cái mảnh giáp có thể xoay được như thế này để tạo thêm sự sinh động cho phần này ha. Chi tiết mặt trước chân cũng được thể hiện rất là tốt, bám sát phim, có thể thấy các chi tiết xếp lên nhau hài hòa rất là cứng cáp và có chiều sâu. Phần giáp bên hông có hiệu ứng battle và vân lửa rất là sắc nét, ôm lấy cái phần chi tiết tròn như thế này. Chi tiết này được tạo chi tiết vòng trong vòng ngoài rất là sắc nét, và nhìn sâu vào bên trên sẽ thấy những chi tiết ẩn bên trong phần giáp này ha. Một cái điểm ưa thích tiếp theo là cái phần giáp mặt ngoài ôm lấy bánh xe nè. Cái phần bánh xe này làm bằng cao su mềm ha, bọc lấy cái phần mâm xe được làm chi tiết rất là chân thật. Phần giáp bọc ngoài cũng được sơn battle dam chuyển từ màu cam sang màu đỏ. Chi tiết màu này thì nhắc lại cái chi tiết phần giáp tay, tạo nên cái sự đồng bộ cho mô hình ha. Và toàn bộ cái phần này có khớp cầu có thể xoay đa hướng giúp tạo hình sinh động hơn nha các bạn. Ngoài ra thì mặt bên hông chân cũng được tạo rất là nhiều chi tiết khá đẹp. Phần này có hơi phẳng giá mà hãng có thể thêm cái chi tiết nhiều lớp và tạo chiều sâu hơn thì mình sẽ thích hơn cái phần này ha.
Phần bánh xe ngay vị trí này là cái khớp cầu ha các bạn. Tuy nhiên có một cái vị trí khóa ở bên trong nên chỉ có thể lắc nhẹ một chút xíu thôi. Chi tiết phần bánh xe bên trên có một port nối dài và bên trong có thể kéo ra như thế này, lắc lên lắc xuống, và cái đầu nối bánh xe này là khớp cầu có thể lắc đa hướng nha các bạn. Phần này sẽ giúp cho biên độ chân nó linh hoạt hơn, và cái phần bánh xe này được làm bằng cao su giả hiệu ứng bám bẩn rất là chân thật nha. Một điều có thể thấy rất rõ là phần nhượng chân này cũng có khớp bản lề, và cái phần này có thể gập lên gập xuống để giúp cho cái chân khi gập nó không bị vướng chi tiết, và hai bên hông này cũng có chi tiết khớp để tạo hình nha các bạn. Tuy nhiên một điều khá khó hiểu là cái phần port nối khớp này lại là cái nhựa nguyên màu chứ không phải được sơn giả kim loại nha. Tuy nhiên vì tối màu nên cũng không ảnh hưởng cho lắm. Giá mà cái này nó sơn thành cái kim loại thì mình sẽ thấy nó đẹp hơn nhiều nha các bạn. Về khớp chân thì đầu tiên mình sẽ chỉnh phần bánh xe ra như thế này ha, và tùy vào tư thế mà các bạn chỉnh nhá. Mình review thì mình sẽ chỉnh nó ra ở tư thế hết sức có thể nha. Về biên độ đá ngang thì chân có thể đá ngang được 45 độ thì đã vướng vào chi tiết nối bánh xe nha. Và cái loại khớp này rất là chắc chắn, tuy nhiên nếu gia tăng được lên 90 độ thì mình sẽ thấy thích hơn ha. Ngay vị trí bên trong này thì có khớp lõi giúp chân xoay ra ngoài được 50 độ nha các bạn, và cái khớp này nó rất là chắc luôn. Tiếp theo là về biên độ đá lên phía trước thì đầu tiên các bạn chỉnh cái phần giáp này đẩy lên phía trước như thế này ha. Rồi cái này thì có thể đá thẳng lên phía trước 135 độ như thế này nè. Đó. Và phía bên trong này có một cái port kim loại nối với chân nha. Đầu tiên á là nó sẽ trượt cái phần này xuống trước một chút nè. Đầu tiên là sẽ trượt xuống một chút, cố định cái port này, rồi sau đó nó sẽ tiếp tục cái hành trình đưa chân lên thế này. Và chi tiết này rất hay thấy trong các dòng Metal Build nha các bạn, giúp chân có thể đưa lên một hành trình dài rất là chắc chắn ha. Về biên độ đá ra sau thì rất tiếc là chỉ hơn được 45 độ một chút xíu thôi nha các bạn. Đó, như thế này, và cái khớp nó rất là chắc ha. Mình phải dùng lực rất là nhiều thì mới bẻ được cái khớp này ha. Về khớp đầu gối là khớp bản lề đôi và được đúc bằng kim loại nha các bạn. Khi gập rất là chắc chắn và có thể cảm nhận được hai cái hành trình của khớp ha. Biên độ gập khá tốt, và khi gập thì chi tiết nhượng chân tự động trượt lên rất là mượt mà ha. Và đặc biệt khi gập chân, đây các bạn có thể gập cái giáp gối này lại nè cho sát như thế này, và khi các bạn đẩy lại vị trí ban đầu thì giáp gối nó sẽ tự trượt lên và nó bám lại cái phần đùi nè. Bạn nhìn nhé, nó rất là mượt luôn ha. Về phần chân thiết kế rất là đẹp và bám sát phim, đặc biệt cái phần sơn này nó rất là ra chất kim loại như một cái dạng phay xước nha các bạn. Và cái phần này nó có cái giáp màu xanh này nè, có thể bật lên bật xuống giúp cái phần chân này cử động tốt hơn ha. Và đầu tiên á là phần chân này có thể duỗi xuống được một chút như thế này đây, và móc chân lên được như thế này rất là chắc chắn. Và tiếp theo đó trong này có một cái khớp có thể kéo ra như thế này nha các bạn. Và đây là một truyền thống rất là dễ thấy trong cái dòng DLX nha. Và cái thiết kế này giúp chân gia tăng biên độ hơn. Lúc đó thì cái chân nè có thể duỗi sâu hơn được như thế này ha, và móc cao lên được như thế này nha các bạn. Tiếp theo thì chân có thể lắc vào trong và lắc ra ngoài như thế này ha. Đó các bạn xem nè, nó cực kỳ chắc chắn luôn. Và xoay qua bên phải, xoay qua bên trái như thế này. Mũi bàn chân cũng có thể móc lên thêm được một chút như thế này. Và phần bàn chân này với mình thì rất là linh hoạt nhờ thiết kế thông minh và kế thừa từ những thiết kế trước đó của hãng nha. Về phân bố kim loại này thì mô hình này có khung xương toàn bộ bằng kim loại, bên ngoài được bao phủ bằng nhựa tốt và được sơn giả kim loại rất là chân thực nha. Về phụ kiện thì mình sẽ có một cái cặp song kiếm như thế này nha các bạn. Cái này thì mình cầm mình thấy nó khá là nhẹ nha. Tuy nhiên cũng được sơn giả kim loại rất là đẹp. Ở đây bằng cái màu này là bằng nhựa trong nè, và nó chuyển cái màu từ đậm sang nhạt lên một chút xíu. Ở phía này nó trong nhiều hơn, cảm giác giống như là cái phần năng lượng phát sáng nha các bạn. Cái tỷ lệ này thì mình thấy khá là hài hòa so với cái độ dài của cánh tay và thân người nha. Nó bám rất là sát phim đó các bạn. Ở trong này có một cái vị trí như thế này ha. Chỉ cần các bạn đẩy vào thôi là em ốp có thể cầm được cái phần kiếm ha. Rất là ngầu luôn, các bạn xem nè. Wow. Tiếp theo là hai cái phần súng này nha các bạn. Hai cái súng này thì nó y chang nhau luôn, chỉ có khác là cái này nó có thêm một cái port màu xanh. Thì cái súng này sẽ dành cho cái tay bên phải và cái súng này sẽ dành cho tay bên trái. Và thực sự mình cầm mình thấy nó rất là nhẹ, nhưng nếu các bạn chỉ nhìn qua như thế này thì các bạn sẽ không đoán được nó bằng nhựa đâu, vì họ sơn rất là tốt hiệu ứng. Cái màu tối và cái màu sáng này nè, nó đi với nhau thật sự là rất là đẹp luôn. Rồi bây giờ cái này thì cũng đơn giản thôi. Trước khi lắp cái phần này vào thì mình sẽ thay bằng hai cái bàn tay nhé. Rồi mình sẽ dùng cái phần súng này, đây, kéo cái này ra thôi, luồn cái phần này vào nè, rồi mình móc vô cái phần tay cầm nè, rồi đưa ngón tay vào trong như thế này. Đó là em ốp cầm được cái súng bên tay trái nha, rất là chắc chắn luôn ha. Tương tự cũng như vậy ở bên tay phải mình cũng lắp vào như thế này ha. Lúc này thì em ốp đã cầm được cái súng, và cái súng này nó có giáp bọc bên ngoài ha, rất là đẹp và cực kỳ sát phim luôn. Tiếp theo là về phần base, thì đầu tiên mình có một cái base như thế này, thì cái hình dạng này mình thấy cũng khá là nhiều ở dòng DLX ha, cũng không có gì quá khác biệt, chỉ khác là cái tên thương hiệu của cái phim này nó khác một chút xíu thôi. Rồi ở phía sau này các bạn xem nha, những chi tiết xéo như thế này nó giúp cho cái phần này nó không bị vặn xoắn nè. Đó, nó tạo cho phần base này nó cứng cáp hơn ha.
Rồi, mình cũng có một cái dụng cụ hỗ trợ bay. Cái này thì các bạn đã biết rất là nhiều rồi. Bây giờ mình chỉ đơn giản là lắp cái này vào cái phần bay này thôi ha. Rồi các bạn để ý nha, ở phía sau em ốp nè, có một cái vị trí như thế này. Đây, cái port chỗ này nè, mình tháo nó ra. Rồi, sau đó mình sẽ gắn cái này vào. Đó, rất là chắc chắn nha các bạn. Vừa rồi thì mình đã unbox và review cho các bạn xem em Optimus Prime Revenge of the Fallen Side DX đến từ Three nha các bạn. Thực sự đây là một cái siêu phẩm mà mình chờ đợi rất là lâu và Three đã không có phụ lòng chờ đợi của mình, và mình nghĩ cái này các bạn cũng sẽ rất là yêu thích em ấy. Thiết kế với chi tiết bám sát phim sơn cực kỳ đẹp và có thể combine được với Jetfire trong tương lai, thì mình nghĩ đây là một cái siêu phẩm cực kỳ đáng chơi. Các bạn thấy sao thì hãy cho mình biết dưới phần comment nha. Nếu thích thì hãy cho mình một like, một share, bấm nút subscribe và bấm vào nút chuông để đừng bỏ qua những video clip tiếp theo của mình. Và bây giờ nán lại một chút xíu để đi ngay phần số in nha. Let's go!